Okay. In essence, we are more or less have to start over again. But we skip some of the preliminaries because that's been recorded in English. But what we do today is I will begin again with the first section of the Sutra, where I will skip the preface and will begin to explain the start where we left off the last time. All right? Really no sense in explaining that. Đại khái là ngày hôm nay chúng mình sẽ nghiên cứu bộ kinh Di Giáo. Kinh Di Giáo là một kinh mà Đức Thế Tôn đã để lại cho Phật tử. Cái kinh này là kinh mà Ngài đã lưu lại cho thế gian này trước khi mà Ngài nhập Niết Bàn thì Ngài đây là cái cơ hội cuối cùng để mà những Phật tử, những đệ tử của Ngài có cơ hội để mà tìm hiểu phương pháp tu hành, làm sao tu hành để đạt được cái quả. Ok, thành cái kinh này mặc dù trong trên cái phương diện surface, cái việc gọi là gì, on the surface, nó rất là giản dị, ok, nhưng điều thiệt ra cái kinh này nó có những cái hàm ý nó rất là sâu xa. Mà thường nếu như mình nhìn lại những cái kinh mà quý vị nhìn những cái chú thích của kinh thì cái kinh này là một những cái kinh mà rất có ít người giảng. Thành ra tôi decide là tôi quyết định giảng cái kinh này là tại vì tôi thấy có những cái, thứ nhất là những cái concept, những cái concept là gì? Những cái khái niệm này thì dịch được không? Những cái khái niệm á, mặc dù nó đơn giản điều nó rất quan trọng cho trong cái việc tu hành. Về một phần nữa là như thú thiệt quý vị là tiếng Việt tôi nó dở lắm. Thành hy vọng quý vị tường tọa với sư cô nếu có gì sai là sửa cho mình nhé. Mô Phật cái đó định hóa rất là quý. Tại vì trước giờ chỉ là giảng kinh bằng tiếng Anh chứ không bao giờ dùng tiếng Việt hết. Thành giảng thiền tiếng Việt thì dễ, tại mình nói ba lát nó bậy nó bạ nói gì nó cũng qua, nó ngược nó xuôi thì cũng được. Còn khi mà giảng kinh phải dùng những cái chữ danh từ Phật học không thể lầm được. Thành ra rất là mong quý thượng tọa với sư cô sửa dụng. Quý vị cũng vậy, nếu có gì sai nhớ sử dụng nha. Cái này là tôi giúp đỡ cho tôi, chứ có gì mà phải ngại vậy đó. Đây là kinh Di Giáo. Alright, it's a long explanation which covers the part that was explained last week, the generalities. Ai thắc mắc gì không? Chưa hả? mình bớt mình simplify mấy cái phần trước thì cái preface này nọ, tại vì lần trước mình dạy tiếng Anh rồi. Xin mời thầy ngồi qua này dễ thấy hơn, bên không thấy đâu, phải nhìn cái này thầy mình đỡ, cái này nó giảng gì mình đỡ. Mời sư cô về qua thì ngồi bên kia kìa, ngồi phía bên kia, bưng ghế thì với sư cô, mời sư cô qua kia nhìn cái này mới được, qua ngồi cái này nhìn rõ hơn nha. Thì tại vì bây giờ đây là lần đầu tiên mình giảng chùa này thì đại khái mình xin phép mình đọc lại cái phần kinh mà cái phần gọi là cái phần preface, là phần tựa của lời kinh. Thì đây là kinh Di Giáo. Thì Đức Phật Thích Ca Mâu Ni chuyển đẩy bánh xe chánh pháp lần đầu tiên hóa độ tôn giả Kiều Trần Như.
thuyết pháp lần cuối cùng hóa độ tôn giả Tu Bạc Đà La. Những người có thể hóa độ, Ngài đã hóa độ tất cả. Hôm nay trong rừng Sa La giữa cây song thọ, Ngài sắp niết bàn. Bây giờ là lúc giữa đêm hoàn toàn yên lặng, không một tiếng động. Ngài đã vì các đệ tử mà nói tóm tắt những điều cốt yếu của chánh pháp. Là đại khái lần trước là chúng tôi đã giải thuyết phần này. This is where we stopped the last time, the preface part. And then we went into some of the general explanations, the preliminary explanation that we typically explain. Now, we're going to start today with the first part of text proper, which is the actual teaching itself. So far, up until today, up until now, it's considered preface, preparation and general explanation and of the nature of the sutra. And but now we go into the meat of the teaching itself. Đây là cái phần chính của cái kinh. Upholding precepts. All of you bhikshus after my nirvana, you should reverence and honor pratimoksha. It is like finding a light in darkness, or like a poor person obtaining a treasure. You should know that it is a great teacher, and is not different from my actual presence in the world. Those of you who uphold the pure precept should not buy, sell, or trade. You should not covet fields or buildings, or keep servants, or raise animals. Các thầy tỳ kheo, sau khi Như Lai diệt độ, các thầy phải trân trọng tôn kính tình giới, như mù tối mà được mắt sáng, nghèo nàn mà được vàng ngọc. Phải biết tình giới là đức thầy cao cả của các thầy. Nếu Như Lai ở đời thì cũng không khác gì tình giới ấy. Giữ tình giới thì các thầy không được buôn bán, đổi chác, sắm sửa đất nhà, nuôi người, tôi tớ và trước Phật, lo việc gieo trồng, kinh doanh tài bảo. As a reminder, the first part of this, the target audience of this sutra are bhikshus. That's what he said. All of you bhikshus. Now, bhikshus again are symbolic of, they represent the Dharma assembly. Okay? The fourfold assembly, meaning the bhikshus, bhikshunis, the upasakas and upasikas. They are the left-home people who are in charge of the propagation of his Dharma. And therefore, they are the representatives of the Mahayana Dharma. And in particular here, when the Buddha addresses bhikshus again, is to address as, when the word bhikshus is really for all of us cultivators. So do not be misled by the word itself. Do not think that bhikshus only refers to the dharma that are applicable to the left-home people only. This is for all cultivators, all serious practitioners of the way. Khi mà Đức Như Lai, Đức Thế Tôn mà giảng dùng cái chữ tỳ kheo là thực sự là Ngài dặn cái pháp Ngài đã dạy trong kinh này là cho tứ chúng tỳ kheo ni, thiện cần nam, thiện cần nữ. Cái tứ chúng là đại diện cho ngài tỳ kheo, chỉ dùng chữ tỳ kheo trong cái kinh này là để đại diện cho là để address, để address tiếng Việt cái gì, để nói cho những người đại diện cho pháp đại thừa. Ok, cái tỳ kheo, chữ tỳ kheo thì ra là cái pháp này, cái pháp mà Đức Phật dạy để truyền lại cái pháp cho những người có căn cơ tu hành. Okay. Pratimoksha.
Patimoksha is Sanskrit for precepts, rules, morality. Now, when the Buddha decided to give his final instruction for cultivation to his pupils, what was the first thing that he taught? This is very revealing. It's very revealing in the sense that it gives us a sense of importance where the priority should be for cultivators. So the first teaching that he left behind in this Bequeathed teaching sutra is he basically said, hey children, the first thing you ought to consider doing is to observe precepts. Why? Because precepts are the cause of liberation. Precepts allow us to guard against mistakes. And when you observe precepts, you're actually doing good. Okay? Cái pháp đầu tiên mà Đức Thế Tôn dạy cho các Phật tử, các đệ tử là Ngài không giảng về Ngài không nói là mình phải cái pháp mà quan trọng nhất không phải là chú là đi, cũng không phải là chú là nghiêng, cũng không phải là mật tông, cũng không phải là thiền định, cũng không phải là tịnh độ, mà Phật nói là cái việc đầu tiên quý vị phải tu, cái pháp đầu tiên quý vị phải tu, cái căn bản đầu tiên là giới, phải giữ giới. Ok. Khi quý vị đi ra tòng sư đi kiếm thầy học pháp, kiếm cô học pháp thì người ta hỏi là thầy dạy pháp gì? Người nói tôi tịnh độ, tôi là thiền tông, tôi là mật tông. Mấy người Tây Tạng hay dạy mật tông. Có ai nói là tôi dạy pháp, tôi dạy giới không? You see, this is cái này nó so indicative cho cái thời mạt pháp này. Mạt pháp này không ai học giới nữa. Khi theo thì nên đi ngoài học giới nữa. Không ai tu giới nữa. Thành ra quý vị nghe trong cái Phật pháp á, trong cái đại thừa Phật pháp mình á, là giới định huệ, cái tam bất lậu học, đúng không? Ai nói về học thiền, ai nói về học về giảng kinh, nghe kinh để phát về, đâu có ai đi học giới không? Đâu ai học giới không? Đâu ai tu giới không? Thành ra trong cái thời mạt pháp này, khi những người tu hành chiếu căn bản, thành Phật nhắc mình, này quý vị biết không? Cái việc đầu tiên quý vị phải hiểu, phải học là giới, phải tu là giới. Thì tôi kể là cái chuyện thời Ngài Tiến Hóa còn sống, Ngài đi qua Đài Loan, Ngài đợi thời gian rất lâu mới qua Đài Loan. Ngài nổi tiếng này lâu lắm rồi Ngài mới quyết định qua Đài Loan. Tại sao? Tại ông Tiến Hóa mà thì Đài Loan nó giàu, qua đó nó cũng nhiều tiền, mình không muốn qua nó sớm đó, tại vì qua sớm không tốt. Dân Đài Loan cũng dễ sợ, cũng ông Tiến Hóa qua đó lần đầu tiên mà cũng biết bao nhiêu tiền. Thì ông qua đó trong 2 năm đầu ông qua Phật Đà thì có một người ông Đài Loan kia, ông sang đó Hòa thượng Tiến Hóa. Ông tới, ông rước từ phi trường, ông mời về nhà, ông đi đâu là ông take care, ông chở đi ấy, rồi ông cúng dường, rồi ông take care là Tiến Hóa. Thì 2 năm trời liên tiếp ông sang đón như vậy. Thì mục tiêu ông là gì? Ông nói là thầy ơi, Hòa thượng ơi, con biết Hòa thượng thần thông dễ sợ, Hòa thượng võ, Hòa thượng cao dễ sợ, thần thông quảng đại. Con chỉ mong ước ao sao thầy phải dạy con một cái chiêu để phát cái thần thông như thầy thôi.
Ok, ông Tiêu Hóa là đấy, ông Tiêu Hóa bắt người sang đó 2 năm trời liên tiếp. Xong Tiêu Hóa mới nói ok, thì bây giờ bác muốn, ông muốn tôi truyền bác một cái pháp môn tối cao nhất, nghệ pháp thần thông chứ gì, để giỏi thần thông như tôi chứ gì. Em nói dạ con đâu, con cái được con chỉ quý đó hơn cả trong cuộc đời này đối với con. Thì cái vị trí của ông Thiên Hoa truyền pháp gì? Lực tôn chỉ. Chúng ta không tham, không trân, không tranh, không chiếu, không cầu, không tư sư, không tư lợi, không tư ly, không tư sư là không ích kỷ, không tư ly, không bất lợi. Cái thứ 6 là không nói láo. Có ai nghe câu chuyện này chưa? Okay. Thì trong cái giới thế giới của ông Tiêu Hóa đó, thì lục đại tôn gì ông Phi biết là gì không? Là ngũ giới. Thì ông này nói, ông cư sĩ này Đài Loan nói, trời ơi, cái pháp này cái gì đó đặc biệt đâu, con đang đọc sách ngũ giới cũng được, cái tội gì. Phải có cái pháp gì cao quý hơn, tốt hơn, gì cao siêu hơn nhiều chứ. Nhưng mà nhìn thẳng mặt này nói này, không có biết, tôi không có pháp nào cao hơn cái pháp này. Nói quan trọng của giới. Quý vị biết Ngài Thiên Hóa là người thánh nhân, người thánh tăng, không bao giờ nói láo. And cái đó là cái example mà ví dụ tại sao Đức Thế Tôn, cái pháp đầu tiên Đức Thế Tôn nói nhắc lại là quý vị phải hiểu giới, phải tôn trọng giới, rồi phải kính trọng giới. Ok, giống như kính trọng tôi này. Got that? Excellent. Okay, now the cast can translate that into English for me. How is that? Thank you. You go ahead. Okay. The first thing that the Buddha taught to his bhikshus, his disciples, is that you must revere and honor the precepts. Okay? Now, why is that so? Of all the dharmas in the world that he left behind, he has 300 different dharma assemblies, okay, that he explained, and yet the very last time that he explained the sutra, just before he entered Nirvana, okay, what is the first dharma that he taught to his disciples? Observe precepts. That tells you how important that dharma is. Because nowadays, when people go out there and go to the temple and seek a teacher, seek dharmas, they usually go to Tibetans and seek, let's say, the tantric dharmas, because supposedly they have spiritual powers. They can make things happen. Or they go to the Pure Land hoping that by reciting the Buddha's name, they can be born in Western bliss Pure Land and get liberated and free from revolving in the Dharma wheel. Or they go to the Chan school and expect to get enlightenment. For example, the Zen teachers, they have this thing which I strongly disagree with them. The Zen and the Japanese tantric schools. They say, practice my Dharma and become Buddha this lifetime. Okay? That is so misleading. Because if it were that easy, then why bother cultivate? Okay? So, nowadays when the Buddhist disciples go and seek dharmas and teachers, they usually shoot for the Pure Land Dharma, the Chan School Dharma, or the Tantric Dharma, because they are more impressed with them. Unfortunately,
what they're missing, what is being not explained to them, is that in Mahayana, there are 3 non-outflow studies. Okay, Samadhi or Chan is one of them. Wisdom is another one. Okay, wisdom is the study of sutras or shastras. That's where you go and attend sutra lectures and shastra lectures to unfold, to plant the seeds, to unfold your wisdom in the future. And the third one that is so neglected nowadays is precepts. No one studies precepts anymore. You know that for left-home people, typically we spend the first 5 years studying precepts. We are not allowed traditionally even to practice Chan. The first 5 years you study precepts. And then after 5 years, the first 5 years you study precepts and then you bow to the Buddhas. This is at least from the Chinese tradition. I'm not sure how it works in the Vietnamese anymore. I hope that maybe the venerable masters here, Dharma master, will help me chime in one of these days. But traditionally in China, we live the whole life. The first 5 years is spent on studying precepts and bowing to the Buddhas. When I was a shaman, I wasn't allowed to do Chan. Okay? And then after that, then you're allowed to study sutras and do Chan. Okay? And that's why the study of precepts is so important, because it is the foundation of Mahayana. You cannot have any significant attainment unless you cultivate precepts. Okay? Now, and I related to them the story of Venerable Shenhua. Venerable Shenhua became famous here in this country for a long time. He was here like 10 years, 20 years before he became real well known in the U.S. Before he decided to go to Taiwan, because Taiwan, he said, Taiwanese, you go there too soon, they think you're greedy for their offerings. Because the Taiwanese, really in Mahayana right now, the Taiwanese are the biggest donors in Buddhism throughout the world. Okay? More than any other nationality, any other country. And so the Venerable Shenhua would refuse even to go to Taiwan because he didn't want them to think that he too was greedy for offerings. While when he went to Taiwan for the first couple of years, okay, they didn't advertise. They didn't say, hey, this is a great Master Shenhua, put an ad in the paper and say, come and listen to these patriarchs of the Chinese school. No. It is by word of mouth. If you know about him, you come. That's how Shenhua used to be that picky. He said, oh, by the way, sometimes I explain, I forgot to translate. So when I explain in English, it's English, Vietnamese is Vietnamese. So tough luck. Until someone decides to translate word by word. I don't remember what I explained. Okay. But anyway, they wouldn't advertise at all. It's by word of mouth. So the first couple of years, no one knew about him. So the first couple of years, there was a Taiwanese layman, who went out of his ways to impress Venerable Shenhua, his disciple. He would go to Chiang airport to pick him up from the airport, bring him back to his house and give him lodging and food and make offerings and take care of all his needs for 2 years. And then he finally asked Venerable Shenhua, see, that's why the Taiwanese is very subtle. They first make sure that they ingratiate themselves on you first before they make the demands. Okay, unlike you guys, he said, give me, right? No, you Americans are a lot closer.
So this guy would wait for a while, and he said, finally, the Rinpoche said, what is it I can do for you? This man said, you know, Shifu, I know you have tremendous spiritual powers. And to me, that's what I want this lifetime. I love to cultivate. I love to have your spiritual powers, your kung fu. Okay? Will you teach me a dharma to develop those skills? And Rinpoche said, yeah, sure. You want it? I give it to you. Why did you wait so long to ask me? You could have asked me the first day. Really? You would have given it to me? Of course! I would give it to you. Will you give it to me now? I said, sure. So it was all ears. Wow. It was so ecstatic. And you know what Rinpoche taught him? He taught him the 6 principles. No greed. No fighting. Remember fighting today? No anger. No seeking. So the first one is no greed. Number 2 is no fighting. Number 3 is no seeking. Number 4 is no selfishness. Number 5 is no seeking self-benefits. Number 6 is no lying. You know what those 6 principles really are? The 5 precepts. You know that. That is number one dharma. So that example is there. We emphasize, reiterate what the Buddha is talking about in this particular sutra here. Okay? The number one dharma, folks, is precept. It's not chant. I've been misleading you all this time. Okay? Isn't it terrible? I've been pulling your leg for all this time, making you believe that, this is the most wonderful dharma you can practice. And yet, the foundation of chant, the foundation of the practice itself is precepts. Okay? Any questions? This is great. I'm going to need at least 6 years before I can finish the sutras at the rate I'm going. You should stay away from all kinds of agriculture and wealth as you would avoid the pit of fire. You should not cut down grass or trees, plow fields or dig the earth. Nor may you compound medicines, prophesize good and evil, observe the constellations, cast horoscopes by the waxing and waning of the moon, or compute astrological fortunes. All of these activities are improper. Tất cả việc này hãy tránh như tránh hố lửa, kể cả việc chặt, phá cỏ cây và đào cuốc đất đai. Những việc chế thuốc thang, coi mọi tướng, coi thiên văn, đoán thời tiết, tính lịch số đều không thích hợp với các thầy. Then Buddha moved on. The concept here is that, first of all, he said, bhikshus, study precepts, observe precepts. Okay? And then what's the next thing he taught? He said, boys and girls, the lifestyle of the Lamphong people or cultivator centers around living or practicing while minimizing creating offenses. What does it say in the teaching that
go out and build big temples, go out and make a big name for yourself, go out and print a lot of sutras. No, what the Buddha is talking about is whatever you do, minimize creating offenses. Okay? In what sense? The bhikshus are not the cultivators, especially in this case here, the telephone people are not to go into agriculture or accrue wealth. Okay? They are to be avoided as if you were to avoid danger. A pit of fire, you fall into a pit of fire, you die. You cannot escape alive. Okay? You should not cut down grass and trees. Do you know why? This comes from the Buddha's teaching of the bhikshu precepts. When the Buddha was in the world, he had bhikshus and bhikshunis, telephone people, with him. At that time, there used to be no precepts whatsoever. No precepts at all. It's only when they began to make mistakes, that's when the Buddha began to institute precepts to help the bhikshus avoid mistakes. Alright? And one of the bhikshu precepts is that you cannot cut down grass and trees. Do you know why? This is how it came about. You realize that grass and trees have inhabitants. You know what kind of inhabitants? You know about that. Not only ghosts, spirits. Ghosts are the yin spirit. The spirits are the yang. The ghosts, when they cultivate after a while, the ghosts are yin in nature. After a long time of cultivation, the ghosts then accrue yin energy and they become spirits. And these spirits, when they have blessings, they live in the trees. The poor ones, the poor spirits and the poor ghosts, are the ones who have no wealth, no blessings. Therefore, where do they live? Grass. And here in this country, once a week, what do people do in this country? They mow down the grass. Bhikshus are not allowed to do that. We're not allowed to cut down grass or harm trees. Why? Because this is what happened. When the Buddha was alive, there was a bhikshu who saw a tree, big tree with a branch. The branch, and he decided to trim the branch. Okay? And so he climbed up the tree, took out probably a hacksaw thing, and saw it down. And the branch tripped over and fell. Okay? What the bhikshu didn't realize then is that the tree was inhabited by a family of spirits. And these spirits have spiritual powers. They're very wealthy. And the spirits are just like us. They have families. The spirit here has a wife. He has children. Baby spirit. And a baby spirit boy was playing, he's hanging by that branch when the bhikshus decided to chop it down. And guess what happened? The boy spirit fell down and broke his arm. Now, I don't know about you, but if it ever happened to your son, what would you do? You get pretty upset. So the spirit father was so mad that he decided, the first reaction is that I'm going to use my spiritual powers to punish this stupid bhikshu. Okay? And he was about to do that, and guess what happened? He thought back and said, wait a minute, the Buddha is still alive. This is a big disciple of the Buddha. If I do something to this monk here, I may have to answer to the Buddha.
So the spirit father, the father spirit thought better. So he decided to go to the Buddha and complain about the bhikshu. That's why the Buddha said, you are right. Bhikshus are not supposed to cut down branches, are not supposed to touch trees or grasses. Okay, that's how it became about that precept. Gosh, I even forgot how to where I'm at in Vietnamese. Never mind, let me finish the plow fields and dig the earth. Plow fields and dig the earth. Why is that? Also is one precept that the leftfoot people have. Not only the leftfoot people, but in particular here, why are leftfoot people not supposed to dig the fields or plow fields or dig the earth? You know why? It's really out of compassion. Insects. When in my house, for example, in Long Beach, we have a lot of earthworms. So every time you dig, you chop it in half. You're harming insects, you're harming living beings. Therefore, it's counter the way of cultivation. People who cultivate are doing the cultivation in the hope of escaping suffering, and therefore, how can they inflict suffering on others? That's counter to the way of cultivators. That's why cultivators should not plow field or dig the earth. It actually is written down as a precept for left-home people. Okay, especially the fully ordained monks and nuns are not supposed to dig fields or plow the earth. Okay, giảng tiếng Việt. Có cần dịch không? Các bác chắc nghe tiếng Anh hiểu hết chứ gì? Hả? Không hiểu hả? Ồ, khổ quá. Ai dịch được không? Có ai từng đi tôi nói biết cái cổ nó khô cái cuối cùng giảng được không? Ai dịch được không? Tóm lược lại cái gì? Tóm lược hả? Tóm lược nó vui. Ok. Cái phần quan trọng này là sau khi mà Phật dạy rằng là quý vị phải lo tu giới mới có thể tu định, có thể về được. Ok, cái đó là đầu tiên Phật dạy. Cái phần thứ gì rất quan trọng là Phật Đức Thế Tôn nói rằng là này, cuộc sống tu hành là phải chú trọng, đừng có tạo nghiệp. Tu hành là phải né tạo nghiệp. Ok, Phật có nói là quý vị biết không, tôi đi rồi quý vị phải tha hồ ra đó xây chùa thì lớn, kiếm có nhiều đệ tử. Như hạng như mấy ông Swami bên Ấn Độ đó, người ta không ông này 1 triệu đệ tử, người kia 1 triệu 2 đệ tử, người 5 triệu đệ tử. Cái đó họ coi đó là sự thành công của việc tu hành. Phật đâu dạy như vậy. Phật đâu có nói là cái sự thành công của quý vị là based on là dựa trên cái số tiền Phật tử cúng, hoặc là cái chùa, hoặc là số lượng Phật tử có. Ok, và Phật nói là nè, quan trọng nhất tu hành là đừng có tạo nghiệp. Ok, thì ngoài cái nói ra là né đừng có vào làm agriculture là nông nghiệp ha. Đừng có nhất là né làm giàu. Rồi cái nghĩ coi như bên Đài Loan có đại sư tứ đại sư họ giàu không thể tưởng được. Quý vị biết ông Tinh Vân á, tên ai tự gì lúc tuần kia nghèo chết đói chết, ngày ăn biết tiền đâu đủ tiền mua đồ ăn. Not true. Về Đài Loan tôi cũng đàng hoàng. Thì tôi nghe kể là có một cái bà kia bên Đài Loan, quý vị biết không, người Đài Loan 2 năm học giới, học tiếng Tàu, học giới. Thì trong 2 năm đó là tôi quen, tôi nghe ta kể chuyện là ta kể bên Đài Loan là cái đồ ăn nó mắc dễ sợ lắm. Quý vị biết, đây mình mua đồ ăn chẳng hạn như mua mấy cái trái cây này nọ đi rẻ dễ sợ. Bác đồng ý không? Có phải Đài Loan nó mắc tới 3 tới 4 nữa. Lại dễ sợ. Mà họ sống như bên Việt Nam vậy, họ bán, họ người ra ta mở cái sạp, những người xưa bà nội tôi vậy, mở cái sạp rồi người ta mua về bán lại, về không mà làm mất tiền sống, nuôi nhà nuôi con, ra đi học đại học mình phải lại hết.
thì người ta kể rằng một người đệ tử của ông Tinh Vân, một cái bà kia, một ngày kia bà tới chùa Tinh Vân, bà nói này: hòa thượng ơi, con là tín đồ, con tin thầy, không gặp được hòa thượng đâu, để gặp mấy người quản gia ni cô mấy sư, là con bán mấy cái rau cải này 15 năm rồi, một ngày con ra cái sạp con mua tới kia, con mua rau xong về con bán lại, bán lẻ nha. Thì bà nói con sau 15 năm rồi con dành dụng được tí tiền, thôi để con cúng hòa thượng đi, hòa thượng Tinh Vân đi, tại con mến phục ngài quá, con phục cái đức hạnh tu của ngài. Thì ông Tinh Vân quý vị biết, còn có 200 cái đạo tràng khắp toàn thế giới, ông giàu dễ sợ. Thì bây giờ tôi kể chuyện này cho quý vị biết là tại sao ông giàu, người ta tin ông, tin tưởng ông cái đồ như vậy. Thì cái bà này cúng tiền cho chùa, quý vị bà cúng bao nhiêu? Sau 15 năm bà dành dụm được 1 triệu đô la Đài Loan. Cách đây 10 năm 1 triệu đô la Đài Loan, bán lẻ đó, mua rau bên này, mua vào bên Sĩ hoặc là trong trại, đem ra cái sạp bán lẻ, 1 triệu đô la này, dễ sợ không? Thành ra để người ta giàu dễ sợ, mấy thầy Đài Loan giàu dễ sợ. Thì Phật nói này, né cái wealth, cái gì giàu có giống như né một cái hố lửa vậy. Tại sao vậy? Tại vì quý vị biết hơn, rõ hơn tôi mà, một khi mà giàu rồi không có gì đủ, một khi giàu rồi không có gì ngừng được hết. Như nói xây có cái chùa, có tiền xây cái chùa ấy, thì những cái thường cái normal reaction nó nói là xây cái chùa để chùa lớn thì đội nhiều người đấy này, đâu có không? Mình xây chùa lớn rồi, mình phải cố gắng xây chùa lớn hơn nữa, không bao giờ ngừng được cái đó hết. Thành bởi vậy cái lý do mà Phật nói giàu không phải là tại vì nên né cái sự giàu có, là tại vì sao? Tại vì sao? Tại cái giàu có là mình quên cái chuyện tu hành đi, ok? Rồi bởi vì tôi nói là né nó giống như hố lửa vậy. Hơn nữa tôi còn dặn là đừng có cắt cỏ, đừng có cắt cây, đừng có đào cái đất. Okay. Tại sao vậy? Đây là 2 cái giới của Phật kiếp trong lúc ngài còn tại thế. Cảm ơn nghe. Được 3-4 người cứ cho được 4 thôi, các bên có gì vậy? Không sao đâu. Lúc mà Phật ở thế gian á, thì lúc mà ngài độ cho những người làm tỳ kheo, thì hồi đó Phật dùng thần thông. Chắc quý vị nghe rồi, là những người tỳ kheo đầu tiên mà Phật độ đó, thì Phật nói là ok, tôi chấp nhận cho quý vị làm tỳ kheo. Thì làm tỳ kheo thì khi Phật nói là tôi chứng nhận quý vị làm tỳ kheo, thì Phật dùng thần thông của Phật, tóc người ta cũng như rùng ấy, đầu tóc lóc, không cần trong đơn, bây giờ không cần lấy dao cạo, tôi mỗi tháng phải đi dao cạo đầu này nọ. Hồi đó phải chi vượt qua thần tông như Phật phải đỡ tốn thì giờ cái một. Phật nói một cái là họ cũng như có cái áo cải sang mặc lên, ok, đắp đi vì tóc đi rồi râu rụng hết, thành ra có cái tướng mà một người đi theo một cái hồi mà Phật còn sống á, thì họ đâu có giới đâu, cái tỳ kheo thì kêu như đâu có giới đâu có kiết giới đâu. Tại sao vậy? Cái giới, cái nature của cái giới á, là Phật sau này mới chế mấy cái giới là tại vì lần sau này mấy ông tỳ kheo làm bậy làm bạc, tỳ kheo đi làm bậy làm bạc, Phật mới chế giới để giúp họ tu.
né những sự lầm lộn. Cái nature của giới ở đó, ok, cái giới ấy, nó hay ở chỗ cái giới giúp mình tránh cái sự lầm lộn. Ok, nó consistent với cái phát mình né tạo nghiệp. Ok, thấy consistent dễ sợ. Cái bài học Phật nó sâu xa dễ sợ. Mình cứ đòi học là chú là bi, thủ là nghiêm, chú là nghiêm là nọ, tại cái đó là chế ma này nọ thôi, nhưng người ta quên cái căn bản này. Đây cái căn bản tu hành đây là cái kinh này đang giảng cho mình biết. Okay. Là phải biết né tạo nghiệp. Thì thời mà có một hai cái giới mà cái phần kinh này nó nói về, đang refer to là đừng có quỷ hại cây cối và cỏ. Là tại sao vậy? Từ xưa có một ông Bequeathed, ông thấy chùa có cái cây lớn, cây cổ thụ mà có nhiều cành nó rườm rà, nó hơi rườm rà thì ông quyết nhận ra, ông tỉ cái cành đi. Thì what happened là cái gì biết không? Những cái cây ấy, là biết ai ở đó? Quỷ thần, chứ không phải là quỷ không, thần. Quỷ là âm, cái energy đó, energy tiếng Việt là gì hả? Cái quỷ, cái tánh của quỷ là âm. Khi mà quỷ tu sau một thời gian thì họ accrue được, họ chuyển từ âm thành là dương, thành gọi là thần. Thành quỷ thần khác nhau kiểu đó. Thần là về cái dương, quỷ là về phía âm. Có nghĩa là gì? Quỷ là cái tuổi nó chuyên nó tới phá hoại mình, còn thần là tới ủng hộ mình, hộ vệ mình. Quý vị biết không? Mấy cái cây hàng, những cây quý vị thấy ngoài sân đó có thần. Thần đó là họ đang hộ pháp cho chùa đó nghe. Trong chờ thành ra chàng bị bên Trung Hoa tôi biết, tôi có được cái huệ, tôi biết cái đó đó. Thành nhiều khi nhiều Phật tử ra ta cúng hương những cái thần của cây để kết duyên với thần. Lạ lắm, người Trung Hoa nó có những cái phong tục lạ lắm, hay lắm. Thì quá hát bên đó là ông tỳ kheo ra leo lên, ông lấy cái dao cắt như vậy ở cái cạnh. Thì cái thần á, giống như mình cái giới thần á, cái thần, thế giới thì thần họ cũng có gia đình, ông thần có ông thần cha, có ông thần vợ, rồi có ông thần con. Ok, thì mình những cái cây mà cần lớn chừng nào á, thì những người thần đó, có giàu ở những cây cổ thụ đó. Okay. Giống như cái cõi nhân gian mình cũng vậy, là mình có tiền, mình ở nhà cao hơn, nhà lớn hơn, nhà sang trọng hơn, thì thế giới thần cũng vậy. Thì những cây lớn thường thì có những cái thần mà rất giàu sống ở okay. Thì những ông thần đó thần thông dễ sợ, thần là không chọc vào được đâu, họ thần thông nhiều lắm. Thì lúc mà ông tỳ kheo lấy ông cưa cái cành đi, ok, để tỉa cái cây cho nó gọn, thì có một đứa thần con nít nó đu lấy cành cây á. Thì khi những cành cây nó bị cắt ra thì cành cây nó rớt xuống, thì cây nó cao á, thì đứa con nít nó rớt xuống, nó gãy cánh tay, nó đau, nó khóc bự lo, nó về nó than tiền với cha, nó nói cha ơi cha con để đây. Ông thần cha nó xót xa, ông nhìn tỳ kheo nó trời ơi thầy tu hành gì kỳ nữa vậy, thầy làm con tôi gãy tay rồi. Cái không được á, không nổi giận, không là quýnh tỳ kheo, chắc dùng từ thông quýnh tỳ kheo. Thì ông sắp suốt chiều rồi quýnh rồi á, thì ông biết mình nhớ là ông này nhé là đệ tử của Phật Đức Thế Tôn. Quýnh ông là có gì xảy ra, ông tới ông complain với Phật thì mình thì thành ông thần nó nói ok không nên quýnh ông này, ông kiềm chế là xí thần, nếu ông thần đó với trí huệ nhưng mà đừng như thường người ta. Thì ông ấy tự kiềm chế là ông tới trước mặt Đức Thế Tôn này, Phật ơi Đức Như Lai ơi, đệ tử Đức Như Lai thề quá đi làm để chặt cái cây làm con tôi, con nó gãy tay. Tu hành gì kỳ dữ, tu hành mà thiếu từ bi, sắp cái rón một díu. Thì Phật mới nghe nó ông đúng, thành Phật mới chế cái giới nói là
tỳ kheo ni, những người thọ hút cùng túc giới, không có quyền cắt cây, cắt cỏ. Phần đó là cái phần này cái kinh nói đó. Còn cái phần thứ hai là plow fields and bequeathed là đào đất, đó là đào đất. Thì cái đó là cái phần khác của cái giới của bên tỳ kheo á, là họ không có được quyền đào đất. Lý do là tại vì đào đất á, là mỗi khi mà đào đất như vậy á, là mình hại chúng sanh. Như trong nhà tôi ở với Long Beach hả, cái vùng đó đất sét nhiều mà côn trùng nó trùng nó nhiều dễ sợ. Mỗi lần mà đào đất cắt đứt côn trùng nó trôi ra, cắt đứt nó là luôn. Thành ra đối với cái người tu hành đó, đừng nói gì theo nhé, người tu hành cái gì cũng vậy, không nên đào đất nghe, nếu tránh được thì đừng có đào đất. Tại vì mình đào đất như vậy mình cái chance là mình most likely mình sẽ tổn hại chúng sanh. Mà tu hành đó là để giải thoát, để thoát cái khổ. Mình tu mà mình tạo cái khổ cho chúng sanh là vì không nên làm. That's a long one. Okay. No, may you compound medicine, prophesize good and evil. Okay, observe constellation, past horoscopes by waxing, waning, and moon. Compute astrological fortunes. Okay. Why is that? Left-form people are not supposed to fool around with medicines. Why not? For two reasons. Number one, when you fool around medicines, okay, you can make a lot of money. Look at the pharmaceutical industry. You know how much money they're making right now. Okay? So, this avoids greed in Bhikshu's mind. And number two is what? Number two is that when the cultivators go into medical fields, what happens to medical professionals? They cannot earn a living, can they? And that's two major reasons why the left-form people stay away from medical stuff. Okay? Prophesize good and evil. These are the second of the 5 things that the Buddha is saying. He realizes that if you cultivate, you have to differentiate yourself from the externalists. The externalists, when they cultivate dharmas, especially for example the Taoists, they excel in medical knowledge because they are the Qigong people or the herbal medicine people. They have developed the knowledge, medical knowledge, and therefore they use those information and medical knowledge to earn a living, which is okay because that's what they're supposed to do. If you can bring the skills that benefit people and that enables you to earn a decent living, that's a good thing to do. Okay. But for left-form people or true cultivators of Mahayana, we should stay away from these things because they're based on what? Knowledge and specialized skills that arise from spiritual powers. Spiritual powers are developed not for the sake of benefiting you cultivators. Okay? That's the difference between the Mahayana practitioners. Okay? We don't use our accomplishment, our
spiritual skills to benefit ourselves, to profit ourselves. So, for example, it is when you go to, let's say, the Chinese temple, you see that they have like the Bagua, where they cast fortunes. In Taiwan, you go everywhere to a temple. You go outside of the temple, you see people casting Bagua. They're casting fortunes, right? We have a Chinese-speaking lady there who refuses to translate for me. So they can foretell your fortune in the future, or they can look at the stars, okay, and give you predictions, or cast horoscopes, okay. So those are based on special skills, spiritual skills, okay, which you can get from cultivation. Okay. And the Buddha said these activities are improper. Okay. Khi mà mình tu thì Đức Như Lai cái phần tiết này Đức Như Lai nói rằng là có 5 việc mà nên tránh. Và tại sao? 5 việc nào? Tránh cái việc chế thuốc thang, coi bói tướng, coi thiên văn, đoán thời tiết, tính lịch số đều không thích hợp. Vài năm không? 1, 2, 3, 4 năm. Đúng là 5 đấy. Ok. Thì tại sao vậy? Tại vì những cái này ấy, là những cái knowledge thì nghĩa là gì ha? Những cái biết mà nó từ cái sự tu hành, gọi là cái đại khái nó là thần thông. Ok. Tại vì những người mà tu trong đại thừa khác, những người tu trong đại thừa khác những người kia, xong rồi viết một năm sau cái gì nữa cô để kêu những người như bên pháp khí công hay là tài chi hay là đạo giáo, họ có thần thông, họ giỏi hết rồi, họ biết được những cái khí này. Tôi có một người bạn kia, ông là ngoại đạo, ông là đệ tử của ông Trương Văn Phong. Tháng này tôi nhắc ông Trương Văn Phong, nhắc cái gì thì Văn Phong tới dạy ông này, thì ông nói với tôi, thầy biết không, tôi nhìn người tôi thấy được cái khí nó chạy chỗ nào. Nhìn người mình có được cái mắt mở để mình thấy được cái khí nó chạy, khí nó chạy ra sao. Ok. Cái này là những cái loại thần thông, mô thần thông họ có được, thì họ dùng cái thần thông đó là họ giúp đời, họ chữa bệnh cho mình. Ok. Thì họ như vậy họ earn a living, họ sinh sống như vậy. Ok. Which is good, tại vì mình có giúp đỡ được đó, mà mình sinh sống mà cách giúp đỡ được chúng sanh thì chuyện tốt, không có gì hết. Nhiều bên Phật á, thì chúng tôi không có quyền làm những cái chuyện đó. Ok. Không có quyền chế thuốc thang. Ok. Tại sao chế thuốc thang hồi nãy tôi nói tiếng Anh, họ nói tại vì cái chế thuốc thang làm tiền dễ sợ. Quý vị biết không? Nếu quý vị dùng thần thông thì mà chế thuốc ra là basically cái vốn không có gì hết. Nhưng vì gặp thì giống như cái hãng bán thuốc ở xứ này này, quý vị biết ở xứ này những cái thuốc mà người ta bác sĩ prescribe cho mình khi mà vào khám bệnh là họ nói cái budget mà mình spend on thuốc á, ở xứ này, xứ Mỹ này, okay, nó hơn tất cả heo còn lại. Tiền nó dễ sợ như vậy, giàu dễ sợ, thành ra cái chuyện không nên làm. Chuyện khi người tu hành bên đại thừa không nên làm. Không coi bói tướng, tại sao không coi bói tướng? Coi bói làm cái gì? Đoán trực làm gì? Thôi coi thiên văn, đoán thời tiết. Tôi biết thời tiết chẳng hạn như là đoán hạn hán, đoán nắng, đoán mưa, đoán bão, là sẽ biết bao nhiêu tiền, đúng không? Vì cái đoán thời tượng thiên văn ở bên Mỹ là big business, tính được số. Okay, mấy cái đó là chuyện nên làm, nhưng đều
Thời buổi nay thường vào cái chùa, tôi biết chùa Việt Nam, cái chùa Tàu, nhất là chùa Đài Loan, là được mấy chùa Đài Loan có mấy tiền này không, họ coi ba qua cái việc này gì đó, bác quái xin xăm này, có thể coi tướng, tướng được số này nọ, thì những cái đó là cái họ kiên tư, họ đối với tôi, đối với quan niệm cá nhân tôi thì cái đó không quan trọng, nhưng đối với quan niệm cá nhân tôi thì cái việc thông cảm như nha, tôi về tiểu tăng tôi là không có đang cố gắng gọi là tập giảng pháp, thành tôi nói gì không chắc là đúng rồi nha, nếu sai cứ thoải mái mà nói sai, đừng có lo tôi giận. Tôi bằng cái gì thẳng thắn với tôi để tôi có học hỏi, có cơ hội học hỏi được. Thì đối với tôi nghĩ như vậy là hơi nghìn dân một tí. Cái đó là chạy theo cái gọi là chạy theo what's popular, cái gì mà tình hành chạy theo để mà câu khách, nó không cần thiết. Phật dạy cái đó không cần. Rồi. Ai thắc mắc gì? Any questions? Yes, what's so funny? Lottery tickets. Lottery tickets. No lottery tickets. No. Actually, speaking of lottery tickets, I have a couple of Dharma brothers who buy lottery tickets, and their justification, these are ex-disciples of where I came from, CDTTV. A lot of level people do that. They buy lottery tickets because their justification is that they hope to win the lottery so that they can build a big temple to help living beings, to help teach Buddhist disciples. That's okay. I was tempted to, but not tempted enough to buy a lottery ticket as a left-home person. Before I used to buy lottery tickets too, just like everyone else. I figure when you're poor, you hear that only the poor and destitute have more chances of winning lottery tickets. Right. So, but after I became a monk, you figure the monks are supposed to be beggars, therefore the poor and destitute, therefore it makes sense, right? You increase your chances. But to me, that's not proper because I just don't feel. I feel that my personal opinion is that one shouldn't be that attached to marks. The significance of a life, of a cultivator's life, should not be based on externals like the temples and the disciples. We cultivate to unfold our wisdom and end birth and death and obtain liberation. Okay, and that's the real ultimate goal of cultivation. In the Dharma ending age, people tend to get sidetracked and they lose track of those ultimate goals. Cultivation is to end suffering and to help living being end suffering. Not. You can't go for goals. It's just the wrong approach. Bà hỏi tôi là mua vé số, thì tôi nói là hai suýt có tụi con chưa win tôi ông mua vé số. Ông nói tôi mua vé số tại vì thầy biết không, tôi thấy thầy khổ, thầy nghèo khổ tội quá đi, là tôi cũng nghèo như thầy này. Actually ông giàu lắm, ở nhà chị ông giàu, nhà có 2 cái nhà cho thuê rồi. Ông nói cái này tôi mới biết sau này, ông nói là họ cho thuê ở dưới Los Angeles mà bây giờ có người thuê. Ông nói chắc là trong tương lai họ lấy cái nhà để cho ở tu thôi, tại vì ông này cũng tội, ông đi chơi, ông đi hết chùa này khỏi chùa khác.
mộng đi đâu người ta cũng mê ông lắm, người ta thích ông dễ sợ, mà ông không chịu chùa nào hết. Ông đi là ông khi ông tới thời gian ông chán, ông bỏ ông đi cho qua chùa khác. Thành ra người chị ông mấy người ta giàu lắm, người ta nói thôi ngày nào đó chắc là thu cái nhà lại để ông ở tu thôi, không cần gì hết. Ông này ông nói trời ơi tôi nghèo như thầy mà tôi thấy nghèo, thầy nghèo tội quá, cái tôi á như vé số đi đó, mà ông tội lắm. Ông mỗi lần mua vé số cái gì biết sao không? Tại vì ở Los Angeles nhưng không gặp Việt Nam, mà ông vào cái nhìn quay thử dọn người ta, ông quay thử cái nét người Việt Nam này không mua số đâu. Không có vào mấy cái tiệm vàng nhìn thấy dạng như là mấy cái cơ nên là họ không mua, cũng kín đáo lắm. Mà mua ông nghe tôi mà trúng số từ mở cái chùa để lớn đó tôi mời thầy để ở, là cảm ơn thầy được đi quá, con đừng tham vậy, con chỉ xin cái phòng thôi, con tu rồi con ngồi cũng đi thôi, con rồi lâu lâu thì muốn còn giảng kinh với thầy thôi, chứ còn con không tham chùa đâu. Thầy có chùa thầy độ đệ tử đi, Phật tử đi, còn tham nữa. Thì ra cái về cái phương diện cá nhân tôi thấy rằng là nhiều khi một vài thầy quên cái mục tiêu cứu cánh của tu hành là đâu cần phải mua cái chùa, đâu cần phải có cái chùa lớn mà nhiều Phật tử. Mục tiêu cứu cánh của việc tu hành là diệt khổ, giúp đoạn khổ. Đáng tiếc là nhiều khi mình có cái thành tâm, thiện tâm nhưng đều quên mất cái cứu cánh của đời tu hành. Ai có thắc mắc gì không? Thì đó là chỉ cái ý kiến cá nhân của tôi thôi, không có quan trọng nữa. Okay. Now, regulate yourselves by eating at an appropriate time and by living in purity. You should not participate in worldly affairs or act as an envoy, nor should you become involved with magical spells or elixirs of immortality, or with making connections with high-ranking people, being affectionate towards them, and condescending towards the lowly. Các thầy hãy tiết chế cơ thể, ăn đúng thì giờ, sống bằng cách sống trong sạch, không được tham dự thế sự, lãnh sứ mạng liên lạc, chủ thuật, tu tiên, gia họ quyền quý và thân thiết với họ, rồi hèn hạ ngạo mạn, tất cả đều không được làm. Bây giờ Phật mới nói là bây giờ có 5 cái vấn đề về cái việc tu thân mà là phải chú ý tới. Yeah, I start with Vietnamese first. Oh yeah, I switched here. Là cái thứ nhất là điều chế. Okay, điều chế. Đừng có phóng dật. Nghĩ gì là ăn đúng thời. Okay. Đúng thời là tại vì mình né ham ăn. Cái gì biết không? Hồi tôi ở Hoàng Thành á, hồi tôi xây dựng Hoàng Thành á, thì ông gặp ông Hoàng Thật. Biết ông Thật không? Ai biết ông Thật không? Không biết hả? You don't know what you're missing. Ông Thật là một trong đại đệ tử của ông Tiên Hóa. Ông Thật nói thường này, chú biết không?
Tôi hồi đó ông truyền tôi pháp của tôi, hiện giờ tôi nhớ lại tôi nhớ là ông này từ bi vậy, sợ tôi ghét, tôi ghét cái cảm ông sao mà chỉ ghét dễ sợ, người Mỹ mà sao dễ ghét không biết được. Mình đâu biết hồi đó ông dạy cách ngược như này. Người ta dạy á là nhiều người ta dạy nó nó dạy một cái lý thuyết này, nó là cái lý thuyết này như vậy, rồi sao tôi giỏi chứ thông minh chứ hiểu được cái lý thuyết này, ta nghe hòa tám hiểu, ta chứ nói là chứ hiểu. Đó là cách ông định bờ không, khuyến khích người ta. Ông này ông dạy này ngược lại, nói này sao ngu dữ vậy. Tôi bị bể hoài, tôi ghét ông cái thứ đó. Bây giờ mình mới hiểu tại sao ông làm như vậy, tại mình ngạo quá, ông chửi là đúng. Thì ông nói là chưa biết không, cái mà tôi sợ nhất khi tôi nhìn, tôi hướng về quý vị đó, nhìn mấy ông là cao hạnh trong cái hàng đệ tử Tiên Hóa Tiếng Tăng, ông là đi hàng đầu nha, ông lớn như vậy, ông nổi tiếng dễ sợ, cái Mỹ ông nổi tiếng dễ sợ. Cái Phật tử Mỹ đó là ngoài cái thế giới và ngoài trời, người ta biết về Đại Thừa đó, phần giáo Đại Thừa đó, thì ông thật ông nổi tiếng dễ sợ, rất là nổi tiếng. Actually chiều Chủ nhật ông lâu lâu đến chùa Kim Thánh Tự ông giảng pháp, có thì giờ tới đó mà nghe, đừng quan tới đã nghe tôi trước rồi nghe tôi sao. Mình suy trước nha ha, mình chữa tăng sao cảnh nó đạt tăng được. Thì lại nói là ông nói là tôi biết không, cái mà tôi ngán nhất khi mà ông Tuyên Hóa bỏ đi ra rồi, cái mà tôi sợ nhất là cái cách ăn uống của các thầy các cô. Ông nói là gì? Ông nói là tại vì cái người tu hành cái niệm biết không? Cuối cùng cái một cái bất ngờ cuối cùng người thầy tu là cái ăn uống. Ok, tại sao vậy? Không biết tại sao. Gì? Ông thầy tu như quý thầy ở đây chùa này họ kỹ lắm. Dù có nam có nữ phân chia rõ ràng, phải rơi thần tộc. Chỉ là tôi có một cái người cơ duyên của tôi là ông theo chùa Thái Lan ông tu, ông là trẻ tôi có mấy tuổi, mà từ nhỏ 16 tuổi ông đã được theo những đại tăng bên Thái Lan, được từng buôn bán của những đại tăng để cho họ tu, họ cưng ông như vậy. Thành khi hôm qua ông thọ pháp này nọ thì ông nói với tôi, ông kể cái chuyện này tôi nhớ hoài, tại ông cơ duyên mà ông cơ duyên tiếng Việt là gì hả? Bà con cô bác. Thì ông nói hồi đó ông kể chuyện này, nhóm đệ tử mà Mỹ của tôi người đàn bà xinh, bà ông kể nó là bên chùa của tôi đó, người đàn bà không được tới gần tôi bây giờ, không được gặp, muốn cúng á, nhưng là sao? Tụi tôi là có cái khăn, tôi cúng lại, cái xong mỗi lần mà muốn người đàn bà muốn tới gần tôi là tôi tải khăn ra, xem ai còn nhăn có được gì, xem nhăn mặt ra, mấy cô trẻ nó còn nhăn mặt hết rồi. Cái thường gọi với người Phật, người đệ tử của con người Mỹ đó, kể tới đó cái mặt bạn nhăn cái gì vậy. Tại đối với người da trắng ấy, cái này so offensive, họ dùng dễ sợ, cái kỳ thị Mỹ, nhất là bên thế giới bên Mỹ này, họ kỳ thị nhất là kỳ thị người đàn bà. Nghe, thằng nói đó, ông này ông người Việt Nam mà, ông quen là tại vì thế giới Thái Lan, họ nói là tôi cái khăn tôi đẩy ra cái chỗ này tới bốn cái bàn này, ông đẩy khăn ra thì người phụ nữ muốn cúng ông phải để bên kia nè, xong để ra, xong để cái đồ ông này, xong kéo nó lại, ông thấy thì ông kể cái bài này là nhắn bà giận dễ sợ. Thì ý tôi nói là gì? Là quý thầy quý cô khi mà tu họ phải có giới cái chuyện có chịu cái sự phân biệt của nam nữ rất rõ ràng đó. Thành cái chuyện mà người khác giới với nhau không tới gần đó. Thì có một sự cái sự xa cách, có một tới gần, có tới gần làm sao mà tán được. Quy chú ba theo muốn cua người ta phải ngồi gần người ta thủ thủy tay người ta,
mà mấy thầy đâu ngồi gần mấy cô đâu, tại vì cái giới đâu cho phép đâu. Mấy cô nhất là trong chùa Thánh An á, muốn tới gần thầy á, ok, là không có quyền nhiên mắt thấy thẳng, mà muốn cúng thầy là phải cúi xuống rồi xong đợi thầy để cái tới xong để cái xong lên là kịp rút lui ra. Thái Lan nó như vậy đó, nghe không? Bên Việt Nam mình relax, phải đưa thường gọi, bên này mình thoải mái, phải không? Chờ là cái có sự xa cách, thành khó mà gần gũi lắm, ok. Rồi bên Đài Loan nhà hàng mà quý vị mà nhà hàng những thầy mà nói chuyện người ngữ Phật tử là bên Phật tử người Đài Loan họ nhăn mặt lắm, thầy gì kỳ phục này, họ chỉ trích nha, thẳng lắm. Và như vậy, you understand cái gì? Hồi như vậy thì mấy thầy với cô là sợ, tại vì sợ mất cung dường, ok. Thành ra cái chuyện mà giữ cái sắc ngăn cách nó quan trọng, có cái quy luật trong cái chùa đó nó dễ dàng. Thiệt ra cái mà nguy hiểm nhất trong người tu hành quý vị không ngờ đâu là cái ăn đó, chứ không phải giữ giới. Thành tức là cái kinh nó hay dễ sợ, quý vị không ngờ tuyên cũng thể đâu. Phật nói đâu, thứ nhất đó, là phải để ý điều hành cái cơ thể. Thiệt ra cái vụ ý điều hành cơ thể là gì nữa? Cái ông khí dương phải là khi mà cơ thể mình cái âm dương lệch lạc, what happens? Tình dục nó tăng lên, phải cơ thể đúng. Is that what you learn? Đúng không? Cái cuộc dục vọng đó, nó related với cái âm dương, cái out of balance. Ví dụ nha, cái này nhiều khi tôi đụng chạm thì xin lỗi trước rồi. Chẳng hạn những người mà trong làm cái nghề mà dùng tiếng nhiều đó, như ai được xưa không? Đưa tay đưa qua, có ai dò không? Đâu mà không được không? Những người mà sai tiếng nhiều, hàng như người luật sư này, những thầy giáo này, thường họ sai tiếng nhiều quá, cái âm dương bị lệch phải cô hả? Âm dương bị lệch, mấy người đó là bị out of balance, để cái tình dục nó gây dễ sợ. Họ mọi từng ra như vậy, ta không biết gì đó, phải thầy thuốc, đúng không? Nói đó, em ai con, đâu ai nói chuyện này đâu, phải không? Con như ngốc như tôi nói chuyện bậy bại thôi, ai người kể vào những chi tiết nó làm cái gì? Cái Phật giải tinh này nó bùi sâu xa dễ sợ. Cái gì ngờ cái này nó nói này để ý cơ thể này, điều hòa cái ngũ hành, điều hòa cái tứ đại. Nếu không có sự điều hòa, tình dục này hay quý vị ơi, không phải tình dục này lên không đủ sức mà tu đâu, ok. Xong rồi ăn đúng giờ vì gì, không được tham. Tại biết tại sao nữa đâu, tại vì hồi nãy tôi nói là có sự ngăn cách giữa ranh giới giữa nam với nữ đó, thầy với cô với cái người đàn ông đó. Thành ra khi mình ăn mà trật giờ, ăn mà quá bố, tình dục nó cũng ghê. Mấy cái này cái subtlety mà người tu hành đó, họ mới thấy được. Mà mình tu mình không để ý, cái này không để ý thì mình get in trouble. I always tell them in Vietnamese, the Buddhist teaching is so simple that people don't realize. When you look at the teaching here, for example, it says, regulate yourself. Okay? 2 words. That's all. What does it mean? Not a whole lot. You regulate, how do you regulate yourself? What he's alluding to is that you need to pay attention to your body. Remember when we talk about the Medicine Master Sutra lecture, we talk about sicknesses and diseases. We talk about the 4 great elements. When they out of balance, you will be prone to sicknesses. But actually, here in the Buddha, what the Buddha is relating to is when you don't know how to regulate your body, okay, you may not have enough strength or stamina to cultivate. Okay? Think about it. When you sit for 5 hours crossing your legs, it takes a lot of strength, right?
takes a lot for our you to be able to endure that kind of cultivation process. Now, that's the first part about the meaning, the concealed meaning behind regulating the self. The second part is much more subtle, and only that the cultivator would then realize. That is, when your yin and yang are out of balance, one funny thing happens that is extremely detrimental to cultivation. When your yin and yang are out of balance, sexual desire arises. Now, when you cultivate, you try to minimize sexual desire. Okay, in particular, the Latin people, they want to end sexual desire so that they can end birth and death. Okay, and therefore, for them to do, that's why when they cultivate, they need to pay attention and avoid the arisal of sexual desire. Okay, because when that happens, they lose control of themselves. Okay, and bad things happen. That's why a lot of people, determine their life because they're not careful on these aspects. And I was telling them that I was at first making apologies because I was about to possibly offend some people. I say in general, for normal people out there, when the yin and yang are out of balance, okay, the sexual desire arises. This is not only bad for cultivators, it's also bad for them all. Because when, for example, lawyers or professors, the people who use too much mental processing, okay, they have an excess yin in the system, and that creates tremendous sexual desire. And guess what happens? You hear of lawyers cheating their wives with their legal, what's their legal attendants? No, the legal assistants. Have you ever been to a big legal office? The paralegal, thank you. The paralegals are the better looking women in the legal offices. Do you realize it? I went there. The first thing when you go walk in a lawyer's office, you first look at the receptionist. See, you men are so boring. Gosh, you guys are so boring. They're such good husbands. The receptionists in a legal office are better looking ones. And then the next ones are the paralegals. Okay? And that's why when your yin and yang are out of balance, the legal people, the lawyers, tend to lose control and they cheat on their friends, girlfriends, or boyfriends with the office people. Very common. Not only lawyers, but professors. You realize that in universities, the professors misbehave with their students. You know, the professor who was going to have two different colors on the hair, on the head, and would are sexually drawn to a 19-year-old young poet. Okay, that's because they're out of balance. Okay, so that's the really the hidden message here. It says, better watch your body, but watch your balance. Okay? See, this is why I'm explaining the Sutra, because people read the Sutra, you read all the explanation of the Sutra, people forget about this point. They fail to understand the really meaning behind this. Okay? And the other one is eating at the appropriate time. You know what it is? It also relates to sexual desire, because I was telling them that I have my cousin monk
who follows the Thai teaching. He's very proud of his achievements. He lives in a Thai temple at the age of 14 to 16. He was allowed to live in a Thai temple in Thailand. He used to carry the alms bowl of the highest level sangha in the Thai temples. Meaning these folks are the teachers. It's a big honor to be able to do that, and most of them probably are. Okay, and so he says in a Thai temple, the women are not allowed to draw near the monks. So they cannot even look directly at the monks. Like eye contact, like in here, you guys, like you dare look at me like that. It's offensive in a Thai temple. He walks like this. Serious? Okay. And therefore it's trouble. So he says every time a woman would come near him and make an offering, he would take out a cloth. He rolls on the cloth, and the cloth would extend to them. And so the woman donor would then put the stuff on, like money or offering, on the cloth itself. And he rolls it up and pulls it to him. So there's distance between genders that goes between a layman versus a bhikshuni, or a laywoman versus a monk. So there are distances. So actually in a temple environment, it's very difficult for people of different genders to mix and match. Okay? Now, in particular in Taiwan, where when the lay people see the nuns being too close to lay women, they frown. And it hurts the offerings. And they all get the message. They have put a facade where you keep distances. You will have like a third person as a witness. Like the three of us. See, I have witness. I'm safe. I still can accept Taiwanese offerings. Okay. You guys better stick together, otherwise I'm going to lose all my Taiwanese offerings. Which one? Now, so in a temple environment, the men and women thing, there are barriers to that. Because I was telling them about these boring Vietnamese men. I was telling them, reminding them that in a courtship, if you want to court someone, you want to be close and whisper sweet little nothings in the ear, you giggle and... Huh? Isn't that how it works? Yeah. See, I'm a monk, I don't know about these things anymore. Is that true? Refresh my memory. I don't remember. That old. I'm an old woman. I don't. So it makes it very difficult because of the distance for the sex, the different people, different sexes to mix and make it happen, and make that for courtship to happen. But actually, when you cultivate, the real danger is about eating habits. So the Buddha says, eat at the appropriate time. Because when you eat at the appropriate time, you avoid gluttony. Now, let me tell you, you do too. The Buddha says, you don't eat afternoon. Okay? Therefore, when you go to a Thai temple, people maybe eat breakfast and then they eat lunch. Okay? But afternoon, they don't eat anymore. Actually, it's not quite true. Some of them relax, they eat. As soon as some of them told me that if you start your meal before noon, then it's okay until it ends, meaning it lasts until 6 o'clock. And if you go to the Taiwanese vegetarian restaurant, let me tell you, it's like you can go to the main room where they have offerings of vegetarian dishes. It's as big as this whole temple here. You can have your choice of vegetarian meals. You don't have enough time to finish it. Okay? It's incredible. So, thank God we can start before noon and finish before 5.
I'm kidding. Now, the one funny thing that happened is that this is such a beautiful precept. It says, eat at appropriate time. It's because if you eat before noon, there's so much you can eat. When your stomach fills up, no one will taste that more, right? And therefore, you avoid gluttony. If you attach to flavor, then you have to eat more. So this is why this teaching is so beautiful to me. It's so simple. It's not about fantastic things that you have to do so that you succeed in cultivation. It's about the things you do in your daily life. That's why this Dharma to me is so beautiful, that most people neglect and underestimate its importance. Okay? The time is more easy to do sexual desire. Oh, thank you. And if you eat excessively, what happens? You get tired and sleepy. But one thing that you don't realize, my dear, because you don't eat that much. This girl here only eats one bowl a day per meal. That's why she can be that skinny. We told you about in our Long Beach class. We told them, and we have a couple of young people, very handsome, by the way, right? Very handsome, rich family. Mark, rich family. And we told them about you and said, we have this shapely young girl. Shapely is I added later. and I, who's attending our Chan and Sutra lecture. I was lying, of course. And we happen to have one more seat left in our car. Two brothers, by the way. And Dad wouldn't let him come. Yeah, Dad knows better. Yes. What happened is that, I'm glad you asked that, is that because this is what I forgot to mention too. When you overeat, normally you get sleepy, but the interesting thing that happens, you and I don't realize it. We do realize it. Okay? Is that when you eat too much, sexual desire also arises. This is trade secrets that you learn. Why would the time have anything to do with that? I'm sorry? Why would the time of day have anything to do with When you eat too much, when you eat too much, you have excess calories. So if it's an evening candlelight, Or even if you eat too much. See what happens, I don't mind telling you the truth, because when you go to see 10,000 Buddhas, see you hear about all these secrets, and promise you keep them to yourselves, okay? Otherwise I get into big trouble. And betraying my kind. When I was to see 10,000 Buddhas, they had a practice eating one meal a day, okay? Believe me, you get hungry in the afternoon. Okay? So, when you eat one meal a day, you get hungry and you struggle. Then it forces you to learn how to deal with that. Eventually you stop getting hungry. Okay? So what happened is that when I was there, I was a Shawnee, I was the last person in the whole row, because what happened is they offer food to the bhikshus first, like the whole master here. They get first choice. And then down the line with the more senior people, I was the last Shawnee. Therefore, by the time it reaches me, the good stuff is gone. The sweets, the cakes, all the good stuff is gone. Okay? So I didn't have any choices. So, but the point is that because of that, you know what we used to do? We used to stuff ourselves. We stuff our face. So instead of one bowl, we have 2 or 3 more dishes. We fill it up and we hold. So it's still one meal, right? Or we eat 3 meals in one meal. Okay, now, that's because they haven't understood yet how to cope with that. Because once you understand, you don't want to overeat because it has excess calories. And it's just like
excess fuel in your system. It fuels desires. This teaching was so beautiful to me. That if you restrict your eating habits to eating at the allowed time periods, you minimize that kind of exposure. And by living in purity, what does it mean? Not greedy, not seeking outside. Time is up. Và sống nó sẽ tiếng Việt gọi là living in purity. Sống bằng cách sống trong sạch. What a terrible translation. Sống bằng cách sống trong sạch. Có ai cách nào dịch hay hơn thưa Thượng tọa? Sống bằng cách sống trong sạch. Mình đổi sao bây giờ ha? This is terrible. Sống trong sạch đủ rồi. Giữ nếp sống trong sạch. Sống trong sạch là đừng có ham, đừng có ngoài cầu. Cái trong sạch của cái tu hành, của phương pháp tu hành là không ngoài cầu. Sống cái cuộc sống nội tâm, cuộc sống tu hành, đừng có ngọt, đừng có chạy ngủ trong. Ok, thế rồi có ai có thắc mắc gì không? I go back to her question earlier about the timing. Yes. Yeah, I think we want to know why is it better to eat from morning to afternoon only and not. Excellent question. Yeah. He is such a gentleman. I told you, he's kind of boring, but he's a good guy. How polite he is he's asked me in English. He's a sweet boy. No wonder he's real popular. I can show you. Big hunk, handsome, and so sensitive. How can we resist? Very poor. But then you wouldn't know anything about that, would you? Cái câu hỏi là tại sao ăn sáng ăn ngọt thôi mà không ăn buổi chiều? Tại vì Phật nhìn được không, và Phật nhớ rằng là mỗi loài ăn khác nhau. Ok? Những tiên á thì ăn buổi sáng, súc vật thì ăn buổi chiều, và ngạ quỷ những má đói thì ăn buổi tối. Thành ra Phật mới quyết định là ăn buổi trưa. Thì cái duyên mà khi những người mà đi tu ăn buổi trưa, ăn ngọ là tại vì bất chấp theo Phật là trồng cái duyên để đạt được quả Phật. Tại nếu ăn buổi sáng là trồng cái duyên để đạt được quả thì okay. Does it answer your question? Okay. The question was why did the Buddha say that we should only eat in the morning or at noon? It's because of the eating habits of living beings. Have you read that? The gods eat in the morning, the animals eat in the afternoon, and the holy ghosts eat in the evening. Okay? Right, for the throat. That's why in the evening ceremony, in the Buddhist ceremonies, they have something called Mengshan offering. Mengshan Titu. It is an offering that was created by a Chinese aha, believe it or not. See, this Chinese cultivator was a very, very powerful aha. He has tremendous spiritual powers. He was traveling in his cultivation. He ran to a mountain and he saw hungry ghosts at night, in the evening, going so hungry. And I don't think you know what being hungry is like. I know personally, I told you about that. It's a terrible thing. You feel so tired. You
feel like dying, you can't. Okay, that's what these ghosts have to suffer their entire life. So this Chinese monk, this accomplished cultivator, took great pity on this hungry ghost, and therefore, being an arhat, he had this spiritual power. He saw the suffering of this hungry ghost. He said, "I'm going to devise a dharma to help feed these hungry ghosts." And that's why he created a dharma called the Mung Shan offering, Mung Shan Thita in Vietnamese. Got that? Trust me, girls, if you stick around with me, by this time next year, you'll be able to speak Vietnamese. Before you can memorize the Great Compassion mantra. Yeah, right. Anyway, so the Mung Shan, the Mung Shan offering has these mantras that use mantra to open these hungry ghosts' throat, okay, and turn the food into something that will enable them to eat. That's why in this temple they do something extreme compassionate. This is, to me personally, it's something worthwhile. If you only do that as a level person, you deserve to have your own temple. Because what they do in the evening, they have this something called the Mung Shan offering, the evening ceremony, part of the evening ceremony, where they feed the hungry ghosts and relieve the suffering. Okay? It is such a beautiful thing to do. Okay? Is that a special time? Wherever the temple does. Just when it gets dark? Yeah, in the evening, usually 6, 7, or whatever. Depends. Each temple is different. That temple we went to Maki Road, the Chinese temple Maki Road, remember? They do it at 5. 5 o'clock? Yeah. And but at the Gold Sage Monastery, which I will take you next week, they do it at 6:30. So it depends. But the point is that the reason is that the hungry ghosts, they eat at night. Okay, that's when it's time for them to eat. So the Buddha said, the Buddha looked at that. In the morning the gods eat, in the afternoon the animals eat, in the evening the hungry ghosts eat. Therefore the Buddha said, I as a Buddha, I will eat at noon. So when the bhikshus eat at noon, they planted the causes to reach the state of Buddhahood. And in addition, the Buddha, some of the bhikshus were worried. They said, look at me, we're all in one. I eat one meal a day, therefore I become so emaciated. And people come to me, look at me, and say, how come you're so thin? Are you sick or something? So the Buddha said, okay, in that case, if you're worried about that, you feel it's not adequate, not enough, you can eat in the morning as well. So you eat 2 meals a day. So doing that though, okay, enables the monks to have a little more meat on the face. See? So when they smile, it's panic. So that's the answer to the question. Okay. Đại khái tôi nói là tôi nói là buổi tối là ngài quý ăn thì what happened là có một cái ngài A La Hán đắc quả A La Hán tứ quả A La Hán thần thông cao dễ sợ. Ngài trong một tu hành của ngài bữa một chiều đó ngài tới cái núi tên là Mẫn, tôi biết cái dịch Mẫn gì như vậy, cái núi tên là gọi là Mông Sơn, đúng không? Mông Sơn cái núi Mông thì ngài mới thấy là ngạ quỷ buổi tối đói dễ sợ ăn không được, nó khổ dễ sợ, tội nghiệp lắm. Ngài mới thấy, ngài phát cơn từ bi, ngài mới chế ra một cái pháp để giúp ngạ quỷ súc sanh ăn được buổi tối. Thành quý chùa, quý thầy, quý cô buổi tối trong cái cúng chiều phải từng ngọt mình có cái môn sơn thị thực đó là giúp ngạ sĩ ngạ quỷ súc sanh ăn đó. Đó là cái pháp nó đẹp dễ sợ. Think about it, mỗi lần mình làm cái công phu chiều đó là mình giúp chúng sanh ăn uống, người ta bớt cái sự đau khổ. Isn't that wonderful? Mình đâu cần phải làm gì đâu, mình giúp người ta giải thoát cái sự đau khổ. Tôi biết là
lần gần đây có người nhờ tôi set up một cái bài vị phẳng sanh đó, thì một cái người học trò trong lớp tôi ấy, cô nói là bà ngoại của chết lâu rồi mà cô cũng mơ thấy bà ngoại hỏi, cô xin giúp set up một cái bài vị bản sanh. Thì bản sanh là cho mình cúng cho người chết nữa mà, giúp họ bản sanh. Thì lúc tôi cúng thì tôi thấy là cái người là tội dễ sợ, ta ăn được tội cái gì thì don't know it's like nó sướng rất kỳ lạ, nó thiệt sướng hơn là được vàng, sướng hơn là được trúng số lượng đắt. Cái số lượng đắt nó còn ở ngoài, cái tiền bạc nó còn ở ngoài, cái sắc nó còn ở ngoài người thân, còn cái điện cái những ăn nó vào trong cái cơ thể, nó vào cái dây thần kinh của mình, cái hương vị cái sướng kỳ lạ dễ sợ. Mà khi người ta đói, ngạ quỷ xuất hành người ta đói quá tội dễ sợ, ta nhớ cái đó, ta thiếu thốn cái đó, ăn không được, khổ dễ sợ, khổ kinh mà. Anh nuôi hết giờ nói dốc họ rồi. Thôi nghe, we end here today because time is up. Tới giờ rồi, tôi xin phép đừng gọi cho con đừng lại ngày hôm nay. Tuần sau mình tiếp tục. Hy vọng tuần sau mình có cái screen cũng lớn hơn tí, rồi mình xoay đúng hướng hơn tí. Thì khi khoan nghe, pháp mình đó, là khi mình làm xong rồi mình hướng công đức. Cái này mình nghe pháp là chuyện giúp mình trồng cái nhân để phát cái rễ đó, thì cái đó là cái chuyện công đức lớn lao dễ sợ. Thì mỗi hát mình là thường xong làm xong giảng kinh rồi, và cái phần gọi là lecture transfer hồi hướng công đức. Ok, thì hồi hướng công đức này á nó có một cái kệ, mình đọc kệ. Ok, xong rồi mình sắp ok, mình tập nghe cái pháp nó hay là cái tu hành của bên đại thừa mình đó, là những cái công đức mình tạo ra khi mình tu hành đó, mình cho hồi hướng đó. Mình không có giữ gì hết, nó hay nữa. Thành chịu khó nha. Đối nếu ai có gấp tấp quá, ai cũng phải Phật tử cứ tự động trở về, không sao hết, không có gì khó khăn. Tụi tôi thoải mái lắm. Sao không được, hồi hướng cũng được, không hồi hướng được, đời sống này là tùy ý. Ai muốn hồi hướng thì mình hồi hướng, ai không muốn hồi hướng thì đi về. No problem. Okay, we're gonna do the transfers. Okay, the same tool in the transference, but because this is a Vietnamese temple, we're gonna do it in Vietnamese, and you pay attention. It's the same tool as we do in English, and Vietnamese sound is pretty good. Spelling is very close to the actual sounds. And you can't see? Let's get closer. I can't see either. I trước giờ làm năm này làm tiếng Anh đó, thông cảm nha, lương thưởng nhiều lắm. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, đường báo trừ trọng ơn thế tam độ cô, nhờ hữu kiến căn Phật pháp Bồ Đề tâm, tận thứ nhất báo thân, ông sanh cực và quân.
hòa thượng với thượng tọa. Quý vị có thể